Đây là mình mới mua một ổ SSD của Samsung, ký hiệu 860 Evo 250GB. Thì cái này là một ổ SSD với chuẩn cắm là M-SATA. Do máy mình là máy HP Netbook 8570W. Thì cái máy này nó có sẵn cái chân cắm với chuẩn M-SATA, nên mình chỉ cần mua cái ổ này mình cắm trực tiếp vào, chứ không cần mua ổ SSD. SSD bình thường thì mình sẽ có cái card Gigabyte mình gắn thì mình phải thay thế các thứ tùm lum hết. Cái này thì mình mua là 1,5 triệu nha. Mình thử khui nó ra coi. Đây, này là gì đây? Đây là phiếu bảo hành. Đây, cái ổ của nó có chút xíu vậy thôi nha. 250GB. Trong đây có cái gì? Mình xé cái này ra coi. Trong đây là sách hướng dẫn thôi. Nó có dán ký quá. Bóc ngoài không ra. Xé ngoài luôn. Trong đây là sách hướng dẫn cắm vào thôi. Thì trong đây nó có hướng dẫn mình một cái là khi mà thay thế vào thì mình có một cái phần mềm của Samsung là Samsung Data Migration. Mình tải nó về để cài đặt lại cái Win của mình, tức là mình chuyển sang từ ổ HDD sang ổ SSD luôn đó. Thì trước khi thêm cái ổ này vào thì mình sẽ khởi động máy, coi nó khởi động hết bao nhiêu thời gian. Mình mở cái bấm giờ lên coi. Bây giờ mình sẽ bấm Start. Như vậy là nó tốn khoảng 50 giây thì nó mới vô cái màn hình chính của Win được. Rồi bây giờ mình sẽ tắt máy đi để thêm cái ổ SSD này vào. Tắt máy. Giờ mình sẽ tháo pin ra trước. Pin đây. Mình sẽ tháo cái nắp này ra.
Ở đây thì như chúng ta thấy là nó có chữ M SATA ở đây, thì cái jack cắm của nó ở đây, mình sẽ cắm nó vào luôn. Đó, đối với cái chuột này thì mình chỉ cần cắm vào thôi là được rồi. Chúng ta lấy con ốc vặn vô. Mình cũng không có ốc nữa, nhưng mà vô tình thì ở đây nó có một con ốc màu đỏ, không biết nó làm cái gì đây. Mình sẽ tháo ra, mình gắn nó vô luôn, không biết có bị ảnh hưởng gì không. Không biết sao nó lại có con ốc màu đỏ ở đây, không biết nó làm cái gì. Đây, mình ấn nó xuống, gắn ốc nó vô. Thì như vậy thì chúng ta đã gắn xong. Với cái này thì khá đơn giản, nó đơn giản hơn là mình dùng card đi bay. Rồi bây giờ mình sẽ ráp máy lại. Rồi bây giờ mình khởi động lại máy nha. Nó vẫn còn khởi động khá lâu đúng không? Tại vì mình chưa chuyển cái hệ điều hành qua cái ổ SSD. Cắm nguồn vào luôn. Thì như trong sách hướng dẫn là nó có một cái phần mềm Samsung Data Migration. Thì mình sẽ search phần mềm này trên Google coi. Samsung Data, đây. Mình sẽ download cái phần mềm đó về.
Đây, Samsung Data Migration. Thì chúng ta sẽ download cái đầu tiên này nha. Đã cài đặt luôn. Thì trước khi cài đặt chúng ta coi coi nó đã nhận cái ổ SSD chưa. Chưa thấy cái nào ở đây hết. Lưu ý là khi chuyển thì chúng ta tắt hết các phần mềm đang mở. Thì như các bạn thấy là bây giờ ở đây nó đã hiện lên cái ổ Samsung SSD ở dưới đây. Mặc định là nó sẽ chọn cho mình trước là ổ C luôn nha. Thì mình chỉ cần chuyển ổ C trước thôi. Còn mấy cái ổ khác thì mình chuyển sau cũng được. Sau khi chọn xong hết thì nhấn Start. Nó sẽ chuyển toàn bộ ổ C qua. Thì nó cảnh báo là khi mà chuyển như vậy thì toàn bộ những dữ liệu mà ở trên cái ổ đích á, cái ổ đích đến á, nó sẽ bị xóa hết. Thì như cái ổ Samsung này thì là ổ hoàn toàn mới thì không có gì, chúng ta cứ nhấn Z. Và bây giờ chờ đợi. Hiện tại đang 0%. Này chắc cũng khá lâu đây. Được 1% rồi. Chắc cái này phải làm vài cốc cà phê nó mới xong. Như vậy sau khoảng 25 phút thì nó đã được 97%. Nó đã hoàn thành. Xong. Ta nhấn Cloud. Rồi có một sự tắt máy không? Ta nhấn shutdown luôn đi. Giờ chúng ta thử xem nó khởi động bao lâu nha. Coi nó có tốc độ vẫn khá chậm, hình như nó đang còn boot bằng ổ HDD. Vậy mình phải tắt đi để vô BIOS và chuyển nó sang khởi động, ưu tiên cho ổ SSD. Nhấn ESC. Đây, mình sẽ vào BIOS, nhấn F10.
Ở đâu ta? Mình kiếm là sau khi lùng sục trong cái BIOS kiếm hoài cũng không ra cái tùy chọn boot bằng ổ SSD M-SATA, thì bây giờ mình phải sử dụng một cái phương án khác. Mình có cái USB này có thể boot vào Windows Mini, thì bây giờ mình sẽ cắm nó vào máy để boot vào Windows Mini trước. Khởi động máy này. Đây là giao diện của cái USB boot. Thì việc tạo một cái USB boot thì chúng ta có thể kiếm ở trên mạng rất là nhiều hướng dẫn. Đây mình sẽ vào Win8BE này. Mình sẽ chọn cái 64. Rồi, nó đã vô Windows Mini rồi. Còn đây là cái ổ của SSD. Thì tại sao mà nó không boot vào cái thằng này? Vì mình không có cái BIOS của máy này, nó không có cái tùy chọn là boot từ ổ SSD này. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ phải xóa format lại cái thằng ổ C này, format thằng ổ C, sau đó định dạng nó từ Memory mình đổi sang định dạng là Logic. Cái hướng là như vậy. Bây giờ mình sẽ vào cái ổ USB này, nó có một cái app. Ok, cái app là Partition Tool này, mở lên. Đây là mini tool partition đây. Thì đây ổ C nó đang là memory này, cho nên nó không thể boot vào cái thằng SSD. Bây giờ mình format thằng ổ C, sau đó đổi định dạng của nó thì nó mất khả năng boot, nó sẽ tự động boot vào cái thằng SSD. Giờ format nó trước. Ok, rồi giờ đổi định dạng của nó, modify, đây set partition as logic, là chuyển nó sang định dạng logic. Nó đã chuyển màu sang rồi. Mình nhấn apply để thực thi. Đây nó cảnh báo, nhấn yes luôn. Như vậy là đã hoàn thành. Và bây giờ thì cái thằng ổ HHD này nó chỉ là ổ lưu trữ dữ liệu bình thường thôi, nó không có boot vào trong đây nữa, mà nó sẽ boot hẳn vào cái thằng SSD này. Giờ chúng ta tắt máy
Tắt máy và rút USB ra. Internet 4 shut down. Rút cái USB ra. Bây giờ mình sẽ thử căn thời gian nó khởi động coi nó có nhanh hơn nhiều không. Nhấn start. Và chỉ mất khoảng 20 giây, chưa tới, như khoảng 20 giây nó đã vào tới cái màn hình chính của Windows rồi. Tức là nó nhanh hơn gấp đôi luôn á. Như lúc đầu thì mình thấy là nó khoảng, lúc mà chưa thêm cái ổ SSD thì nó khoảng là 50 giây. Bây giờ nó chỉ còn 20 giây thôi. Rất là nhanh. Chúng ta thử mở một vài ứng dụng nên coi nó có chạy bình thường không. Theo mình cảm nhận thì các ứng dụng nó cũng khởi động lên rất là nhanh. Lúc mà chưa thay mình bấm khởi động mấy cái Chrome hay là Firefox này nó cũng lên chậm lắm. Cả cái ứng dụng này cũng vậy. Vậy thì sau một thời gian mò mẫm thì mình cũng đã chuyển được sang cái ổ SSD mSATA trên máy HP EliteBook 8570W.